lâu chưa? Hả? Ôi, ra ngoài này nghịch nước rồi Bi. Rõ ràng là chị nhớ chị đóng cửa mà Bi. Bi mở cửa hai anh em ra đây chơi à? Phải không? Monkey BB. Trời vừa mới mưa xong à? Bibi, Si, sao lại ra ngoài này chơi? Con biết trời mới mưa xong Bi. Chị xem nào. Ôi rồi ôi, trời ướt hết cả người rồi. Bi, ra ngoài này lâu chưa? Hả? Ôi Bi ơi, sao ướt hết cả người thế này Bi? Ôi, ra ngoài này nghịch nước rồi Bi. Trời, chị vừa mới không để ý có xíu thôi mà đã ra ngoài này chơi rồi ướt hết người rồi Bi. Đi. Chị ơi, lại đây chị bảo nào. Chị dặn hai đứa bao nhiêu lần rồi là trời mưa, trời nắng là không được đi ra ngoài cơ mà. Đấy, hai anh em ra chơi ướt hết người rồi này Bi này. Em cũng ướt cả người rồi này. Thấy không? Rõ ràng là chị nhớ chị đóng cửa mà Bi. Bi mở cửa hai anh em ra đây chơi à? Phải không? Chỉ có Bi mới mở được cửa rồi chứ em tìm sao mà mở được. Chơi nghịch nước ướt hết cả người rồi. Đâu đó Bi? Bi? Chị nói anh Bi mà không biết anh Bi chạy đâu đấy đi ạ.
Hai anh em dắt nhau ra đây chơi lâu chưa? Đi vào xem anh Bi đi đâu nào. Nói bao nhiêu lần không được. Bi ơi, chạy đâu rồi Bi? Bi đâu rồi Bi? Bi chạy đâu rồi đấy? Bi ơi, Bi. Bi chạy. Ờ. Bi. À, Bi vào khóa cửa Bi. Chị xíu nhá, để chị xấy cho em đi xong rồi chị thay quần áo cho em đi luôn nhá. Nhớ chưa Bi?
Thôi Bi, nào hai đứa ngồi lên nào. Không sao hay chưa Bi? Chị chỉ nhắc để lần sau Bi không như thế là thôi. Trời nắng trời mưa là chị đã đóng cửa hai đứa phải ở trong nhà nhá. Bi không được mở cửa dắt em ra ngoài chơi như thế đâu. Lỡ hai anh em ốm thì sao? Chị với ba lại lo thì sao? Nhớ chưa Bi? Ừ, nè để lát nữa chị giặt nhá. Ừ. Đấy, vui vẻ chơi nhá. Giờ hai anh em chơi với nhau nhá. Chị xuống chị đi giặt đồ, lấy dọn dẹp nhá. Đấy mọi người ơi, hôm nay ở chỗ mình mưa to, trời mưa to lắm mọi người ạ. Mình đã đóng cửa cho hai anh em ở trong nhà mà chắc là trời vừa tạnh mưa nên Bi để các em ra ngoài chơi ướt hết người đấy mọi người. Cảm ơn mọi người đã theo dõi hết video của gia đình mình nha. Mọi người yêu thích Bibi và Titi hãy like, subscribe kênh để lại ý kiến đóng góp dưới phần bình luận để cùng mình chăm sóc Bibi và Titi mỗi ngày nha mọi người. Bye mọi người.